Aloha, lại là nghiện mà ngại đây. Có ai đã từng một lần khó khăn về việc định nghĩa mối quan hệ của chính mình với một ai đó chưa? Một mối quan hệ chưa hẳn là yêu, nhưng cũng chưa dừng lại bằng một chữ thích. Lúc mà tôi còn ở độ tuổi dậy thì thật khó để ta có thể hiểu rõ yêu một ai đó là như thế nào. Nghiện mà ngại sẽ giúp bạn phân biệt giữa yêu và thích qua 7 dấu hiệu sau. Cùng đón xem nhé! Đầu tiên, định nghĩa yêu và thích là như thế nào? Thích đơn giản là có chút cảm tình với ai đó, nó như thoáng qua, động lại như giọt sương mai, khiến ta cứ vu vơ chợt mỉm cười, khẽ lắc đầu thoáng chút ngượng ngùng. Còn yêu là khi trong tâm trí bạn luôn nhớ về một hình bóng, đôi lúc trong vô thức chợt gọi tên, rồi hoài niệm, rồi liên tưởng, để thu về trong ánh mắt là những yêu thương trìu mến hay chút cay nồng chấu vội. Tiếp theo, 7 dấu hiệu để phân biệt giữa yêu và thích. Vậy làm sao để biết mình đã yêu người ấy hay chỉ mới dừng lại ở thích? Dễ thôi mà, nó là như thế này đây. Dấu hiệu 1. Đứng trước người mà bạn thích, tim của bạn sẽ đập nhanh hơn. Nhưng khi đứng trước người bạn yêu, bạn sẽ chỉ cảm thấy vui hơn. Vậy là gặp người mình thích, tim mình sẽ loạn nhịp thôi, cũng hại cho sức khỏe lắm đó. Còn gặp người yêu sẽ thấy vui hơn, năng lượng ấy rất tốt cho sức khỏe. Nhưng mà gặp chút chút thôi nha, gặp nhiều quá lại stress đấy, còn stress gì thì mình cũng không có biết đâu. Dấu hiệu 2. Đứng trước người mà bạn yêu thì mùa đông sẽ như mùa xuân, còn khi đứng trước người mà bạn thích, mùa đông chỉ đẹp hơn. Đứng trước người bạn yêu, bạn bất chấp thời tiết luôn, lạnh có là gì khi tim ta đang cháy rực trong tình yêu. Dấu hiệu 3. Nếu bạn nhìn vào mắt người bạn thích, bạn sẽ thẹn thùng, nhưng nếu nhìn vào mắt người bạn yêu, bạn sẽ bất chợt mỉm cười trong vô thức. Từ giờ trở đi, nhớ là phải làm đẹp cho đôi mắt mình nha, nhớ vệ sinh cẩn thận vì người ta sẽ soi đôi mắt của bạn đó. Dấu hiệu 4. Ở trước mặt người bạn thích, bạn sẽ không thể nói những gì mình nghĩ, nhưng nếu ở trước mặt người bạn yêu thì bạn hoàn toàn có thể nói. Hèn gì, tôi cứ thắc mắc, sao mấy người yêu nhau nói với nhau nhiều điều như thế, đâu ra lắm chuyện để nói như thế nhỉ, thật là đáng ghét. Dấu hiệu 5. Khi đứng trước người bạn thích, bạn sẽ bắt đầu cảm thấy ngượng, nhưng trước người bạn yêu, bạn có thể show your ourselves mà chả biết ngượng là gì. Vậy là bạn đang cố che giấu về mình, tức là bạn vẫn chưa chạm đến cái gọi là tình yêu đích thực đâu nha. Dấu hiệu 6. Bạn sẽ không nhìn thẳng vào mắt người bạn thích, nhưng bạn sẽ luôn mỉm cười khi nhìn vào mắt người bạn yêu. Lại là mắt thấy chưa? Chắc là tôi phải mở trung tâm chăm sóc sắc đẹp chỉ dành cho đôi mắt thôi. Đôi mắt ở đây không phải là mắt hai mí hay là mắt biếc gì đâu nha, mà chính là ánh nhìn, cái chớp mắt ngọt ngào. Các bạn có hay xem phim không? Nhất là các cảnh quay tình cảm, khi người con gái nhìn chàng trai mà họ thích, ánh mắt họ sẽ rất dịu dàng và long lanh khi nhìn vào người yêu của họ. Còn ánh nhìn giả trân là nhìn cái là biết ngay à nha. Dấu hiệu 7. Khi người bạn thích khóc, bạn sẽ lập tức an ủi. Nhưng khi người bạn yêu khóc, bạn sẽ khóc cùng người ấy. Dấu hiệu này có vẻ như chỉ dành cho các bạn nữ nhi, vì nam rất ít khóc. Vậy với bạn nam thì mình sửa lại là khi bạn ấy buồn, đau khổ, thất bại. À mà quên, các bạn nam thuộc cung xử nữ thì cũng rất là hay mít ướt lắm nhé. Những cảm giác về sự thích thường bắt nguồn từ cái tai, nhưng những cảm nhận về tình yêu lại hay bắt đầu bằng đôi mắt. Cho nên khi bạn không còn thích ai đó nữa thì tất cả những gì bạn cần làm là chỉnh lại đôi tai của mình. Nhưng nếu bạn không còn yêu ai đó nữa, khi bạn nhắm mắt lại, những kỷ niệm chỉ còn vấn vương trong tim. Tình yêu có muôn vàn điều kỳ diệu, và trong muôn vàn điều kỳ diệu có tình yêu. Hãy xác định rõ bạn đang yêu hay thích. Trong cùng một thời điểm, bạn có thể thích rất nhiều người, nhưng lại chỉ có thể dành tình cảm với một người. Vậy từ thích một chút rồi chuyển thành yêu nhiều chút có được không? Yêu được bắt đầu từ thích, nhưng từ thích để tiến tới yêu là khoảng cách khá xa và không đơn giản. Đừng vội ngụ nhận mà làm tổn thương một ai đó. Có một câu mà Nghiện rất là thích: hãy nhắm mắt lại, người mà bạn nhìn thấy đầu tiên, đó chính là người mà trái tim bạn thuộc về. Các bạn hãy bình luận phía dưới cho Nghiện mà Ngại biết cảm nhận của bạn với nhé. Hãy cùng Nghiện mà Ngại thực hiện challenge thích hay yêu trên TikTok để hiểu rõ hơn về mối quan hệ hiện tại của bạn. Nhấn vào link ở mô tả để thực hiện nó ngay thôi nào.